được nhận định là khu căn hộ có giá bán tốt, phù hợp với nhiều đối tượng khách hàng, đặc biệt là những người có thu nhập ổn định. Nên Green Valley, tọa lạc ngay trung tâm đô thị Phú Mỹ Hưng, gần bên sân golf Nam Sài Gòn, đang được đông đảo khách hàng chờ mua. Green Valley sở hữu không gian sống xanh nhưng ngay trung tâm đô thị, nên được thụ hưởng nhiều tiện ích, dịch vụ vì vị trí gần bên khu thương mại tài chính quốc tế của Phú Mỹ Hưng. Green Valley, nơi cuộc sống mỗi ngày đều là bản hòa ca bất tận, nơi có thanh âm du dương của thiên nhiên, tiếng nói cười trong trẻo của trẻ thơ, nơi mang lại cho cư dân cuộc sống khỏe mạnh và sự gắn kết cộng đồng văn hóa. Phong cách kiến trúc hiện đại, bố trí không gian hợp lý cho cư dân trải nghiệm tiện ích hiện đại như sảnh chờ sang trọng, cửa hàng mua sắm tại tầng trệt, khu vực để xe rộng rãi. Khoảng cách giữa các khối nhà thông thoáng, tạo sự riêng tư nhưng vẫn có thể kết nối với cộng đồng tại hoa viên đi bộ ở tầng 3 là không gian cho con trẻ vui đùa, cư dân thư thả dạo bộ. Hay hòa mình trong dòng nước mát tại khu vực hồ bơi được thiết kế như khu nghỉ dưỡng sẽ mang đến sự thư giãn tuyệt vời cho bạn và gia đình. Các căn hộ có diện tích vừa phải, dễ mua. Căn hộ loại nhỏ tiện dụng, ấm cúng, giá bán vừa khả năng của nhiều người. Căn hộ loại lớn, rộng rãi và thoải mái để bạn bố trí không gian sống theo nhu cầu và sở thích. Thiết kế ban công đẹp, tiện lợi, nơi bạn có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp của sân golf hay thư thả ngồi nhâm nhi ly cà phê tí tách. Chén trà nồng ngắm đang lan tỏa hương thơm để cảm nhận sự thảnh thơi và yên bình của cuộc sống nơi đây. Khi thành phố lên đèn, khu phố Green Valley bừng sáng hòa cùng nhịp sống đô thị Phú Mỹ Hưng. Tại khu The Crescent, vừa mang vẻ đẹp êm đềm, lãng mạn của cầu ánh sao rực rỡ, hồ bán nguyệt lung linh, vừa được trải nghiệm các tiện ích mua sắm, giải trí, ẩm thực tại trung tâm thương mại Crescent Mall. Mức giá bán tốt, lịch thanh toán dài hạn, nhiều ngân hàng hỗ trợ vay vốn, với thu nhập ổn định là bạn đã có thể sở hữu ngay căn hộ Green Valley giữa đô thị Phú Mỹ Hưng phồn hoa.